Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục mẹo vặt về sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Không nên chủ quan với bệnh viêm não Nhật Bản. Bước vào mùa mưa, giai đoạn khoảng tháng 7, tháng 8 là mùa phát triển của bệnh viêm não Nhật Bản. Hiện bệnh diễn biến phức tạp ở các tỉnh miền Tây. Ra quân phun thuốc khử trùng tại các hộ gia đình phòng chống bệnh viêm não Nhật Bản B. Vào giai đoạn mùa hè, mưa nhiều, người dân ở vùng nông thôn bắt đầu trồng trọt, chăn nuôi gia súc, gia cầm, đặc biệt là những đàn lợn ở hộ gia đình. Do ý thức của người dân chưa cao, chuồng trại quy mô nhỏ lẻ không được phun thuốc khử trùng đã tạo điều kiện thuận lợi cho việc lưu hành virus viêm não Nhật Bản trong tự nhiên. Từ đó dẫn đến sự lây truyền virus viêm não Nhật Bản sang người và tạo thành dịch ở cộng đồng. Dễ bùng phát thành dịch. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Sở Y tế, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Cà Mau. Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Cà Mau ban hành các công văn cho khoa kiểm soát dịch bệnh. Các trạm y tế xã phường triển khai công tác phòng chống bệnh viêm não Nhật Bản ngay từ đầu năm, nhằm hạn chế các ca mắc. Dự trù kinh phí, hóa chất, trang thiết bị sẽ xử lý kịp thời, triệt để khi có ca mắc xảy ra. Bác sĩ Phạm Hồng Quân, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Cà Mau cho biết, bệnh viêm não Nhật Bản là bệnh truyền nhiễm cấp tính, gây ra bởi virus viêm não Nhật Bản, lây truyền từ một số loại động vật có vú và loài chim sang người do muỗi truyền. Bệnh chủ yếu gây tổn thương hệ thần kinh trung ương, dễ dẫn đến tử vong hoặc để lại di chứng nặng nề, đặc biệt đối với trẻ em. Điều trị ca mắc viêm não Nhật Bản B tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Cà Mau. Hiện nay, ổ chứa mầm bệnh trong thiên nhiên của bệnh viêm não Nhật Bản là một số loài chim hoang dã như chim cò, tu hú. Các loài chim di trú đó có thể mang virus mầm bệnh từ vùng này qua vùng khác. Trong số các loài động vật có vú thì loài lợn là vật chủ chính cho quá trình khuếch đại virus, là ổ chứa quan trọng và cũng là nguồn truyền nhiễm chính cho người. Lý do vì lợn có tỷ lệ mang virus viêm não Nhật Bản là rất cao. Thời gian mang kéo dài và còn vì loài muỗi Culex truyền viêm não Nhật Bản rất thích hút máu lợn. Lợn nhiễm virus thường lây truyền cho các động vật khác và cả con người. Theo Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Cà Mau, từ đầu năm đến nay ghi nhận 80 ca mắc bệnh tay chân miệng, 88 ca mắc sốt xuất huyết. Hiện nay bệnh viêm não Nhật Bản B đã xuất hiện ở những nơi lân cận thành phố Cà Mau. Nguy cơ bùng phát thành dịch là rất cao, biện pháp tốt nhất là tiêm vaccine cho trẻ. Các bậc phụ huynh hãy đưa tất cả trẻ em từ 12 tháng đến 24 tháng tuổi đến trạm y tế xã phường để tiêm ngừa, phòng bệnh viêm não Nhật Bản đủ 3 mũi, sau đó tiêm nhắc lại 3 năm đến khi trẻ được 15 tuổi. Việc tiêm vaccine viêm não Nhật Bản B đúng lịch, đủ liều là biện pháp dự phòng có hiệu quả và khả thi nhất. Bác sĩ Phạm Hồng Quân thông tin, chưa có thuốc điều trị đặc hiệu. Tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Cà Mau, từ đầu năm đến nay ghi nhận 7 trường hợp hội chứng não cấp viêm não Nhật Bản B. Theo bác sĩ Trần Thiên Lý, trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc nhi, bệnh viêm não Nhật Bản có khả năng tử vong rất cao. Nếu 1.000 ca viêm não thì khoảng 100 ca viêm não Nhật Bản B. Theo thống kê trẻ mắc viêm não Nhật Bản B là dưới 10 tuổi, 90% là trẻ không tiêm ngừa. Phần lớn người bị nhiễm virus viêm não Nhật Bản B đều ở thể ẩn. Chỉ rất ít có triệu chứng lâm sàng, với thể hiện rất đa dạng, thay đổi từ nhẹ như cảm cúm thông thường đến nặng và rất nặng, gây tử vong. Cứ một trường hợp điển hình thì có khoảng 200 đến 300 thể ẩn. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, con số này dao động từ 20 đến 1,000 trường hợp thể ẩn, một điển hình. Bác sĩ Trần Thiên Lý cho biết thêm, biểu hiện của bệnh viêm não Nhật Bản là bệnh nhân có hội chứng nhiễm trùng, nhiễm độc như là sốt, đau đầu, nôn ói. Hội chứng thần kinh là rối loạn ý thức nhiều mức độ khác nhau như trẻ ly bì, lơ mơ và nặng nữa là rối loạn thần kinh, là suy hô hấp, suy tuần hoàn. Về vấn đề điều trị thì hiện nay vẫn chưa có thuốc điều trị đặc hiệu. Chủ yếu là chỉ hỗ trợ hô hấp, chống phù não, điều trị triệu chứng và điều trị chống bội nhiễm. Nếu được chuẩn đoán sớm, điều trị tích cực có thể hạn chế tử vong. Nhưng tỷ lệ để lại di chứng của viêm não Nhật Bản B thường khá cao.
Khoảng 30% số bệnh nhân sống sót có rối loạn vận động. Khoảng 20% rối loạn nhận thức và ngôn ngữ, 20% xuất hiện động kinh muộn. Di chứng của bệnh nhi thường chiếm tỷ lệ cao hơn người lớn mắc bệnh. Để phòng chống bệnh viêm não Nhật Bản B và các bệnh khác ở trẻ trong 6 tháng cuối năm 2017. Tăng cường tuyên truyền trên trạm phát thanh xã phường các biện pháp phòng chống viêm não Nhật Bản, giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh, phát hiện sớm ca mắc, xử lý kịp thời, triệt để, tránh lây lan trong cộng đồng. Nhân viên y tế ấp khóm vận động các bậc phụ huynh đưa trẻ đến các trạm y tế để tiêm đủ liều viêm não Nhật Bản theo lịch của chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia. Trong năm học mới năm 2017 đến năm 2018, sẽ phun hóa chất tất cả các điểm trường trên địa bàn thành phố. Bác sĩ Phạm Hồng Quân nhấn mạnh. Bác sĩ Trần Thiên Lý lưu ý, người dân cần thực hiện tốt công tác vệ sinh môi trường, diệt muỗi, ổ bọ gậy, lăng quăng. Chuồng trại chăn nuôi phải rời ra xa nhà, do muỗi Culex thường hoạt động về đêm. Vì vậy các bậc phụ huynh cần mắc màng cho trẻ khi ngủ. Nhất là ở các vùng nông thôn, vệ sinh trong ăn uống. Khi trẻ có dấu hiệu như sốt cao liên tục, đau đầu, nôn ói, rối loạn ý thức thì cần đến cơ sở y tế gần nhất để điều trị và theo dõi. Quan trọng nhất là các bậc phụ huynh đưa con em mình đến các cơ sở y tế để tiêm vaccine phòng bệnh. Theo Nhật Minh, nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.